Một bao muối trắng, một chiếc xe rải muối chậm chậm chạy ở trên đường. Bạn có thấy cảnh đó quen thuộc hay không? Chắc chắn ở Việt Nam thì không quen. Nhưng ở những nơi như là ở châu Âu, ở Bắc Mỹ hay Bắc Á thì hình ảnh đó rất quen thuộc. Nếu mà không có hình ảnh đó xuất hiện thì có thể giao thông sẽ bị tê liệt, tai nạn sẽ xuất hiện và nhiều vấn đề sẽ kéo theo. Muối tại sao lại xuất hiện ở đây? Tại sao người ta cào tuyết lại phải rắc muối để làm gì? Hãy nói về những con số gây ấn tượng, thậm chí là gây sốc. Ở Mỹ, con số khiến nhiều người giật mình là lượng muối dùng cho chống băng tuyết không phải vài trăm nghìn tấn mà lên đến hàng chục triệu tấn mỗi năm. Các thống kê cho thấy, tùy mức độ lạnh và lượng tuyết từng năm, Mỹ tiêu thụ khoảng từ 15 cho đến hơn 30 triệu tấn muối chỉ để vứt ra đường, đổ ra đường. Trung bình con số thường được nhắc đến là khoảng 24 triệu tấn muối mỗi mùa đông. Để dễ hình dung, lượng muối này còn nhiều hơn tổng lượng muối dùng cho thực phẩm của toàn bộ dân số Mỹ cộng lại, mà dân số Mỹ thì gấp hơn 3 lần dân số Việt Nam. Muối ăn là chuyện bếp núc, còn cái muối rắc đường lại là chuyện vận hành của cả một đất nước. Quy mô đó không phải ngẫu nhiên mà có. Nếu quay ngược thời gian về những năm 1940, khi ô tô còn ít và đường cao tốc chưa phát triển, Mỹ chỉ dùng vài nghìn tấn muối mỗi năm để chống băng, chống tuyết. Như từ khi xã hội gần như phụ thuộc tuyệt đối vào giao thông đường bộ, kỳ vọng của con người cũng thay đổi. Người dân không chấp nhận chuyện trời tuyết thì hãy ngồi im ở nhà. Họ vẫn phải đi làm, xe cứu thương vẫn phải chạy, hàng hóa vẫn phải lưu thông. Và để đáp ứng kỳ vọng đó, lượng muối rải đường tăng theo cấp số nhân từ hàng nghìn tấn lên đến hàng triệu rồi hàng chục triệu tấn. Đi sâu hơn vào từng nơi thì mọi thứ còn hấp dẫn hơn. Một bang như là Massachusetts, không phải bang lớn nhất của nước Mỹ, mỗi mùa đông cũng tiêu thụ gần nửa triệu tấn muối cho hệ thống đường xá. Những tuyến cao tốc lớn thì cũng cần đến hàng trăm nghìn tấn muối chỉ trong một mùa đông. Với các thành phố lớn, muối không còn được tính bằng xe tải mà bằng kho chứa riêng, đủ lớn để dự trữ hàng trăm nghìn tấn trước khi mùa đông bắt đầu. Nếu mở rộng ra ngoài nước Mỹ, câu chuyện này cũng không hề nhỏ lại. Trên toàn thế giới, các ước tính cho thấy mỗi năm có thể có khoảng 50 đến 60 triệu tấn muối được dùng riêng cho mục đích chống băng tuyết. Bắc Mỹ chiếm phần lớn, nhưng châu Âu cũng là một thị trường khổng lồ. Những quốc gia như Đức tiêu thụ khoảng hơn 1,5 triệu tấn muối mỗi năm, Thụy Điển khoảng 180.000 tấn muối, Na Uy hơn 100.000 tấn muối. Những con số này cho thấy muối rắc đường không phải là giải pháp tạm thời mà là một phần cố định trong ngân sách và kế hoạch vận hành của các quốc gia. Canada cũng là một ví dụ khác. Riêng thành phố Montreal, nơi nổi tiếng với mùa đông khắc nghiệt, mỗi năm tiêu thụ khoảng 140.000 tấn muối để giữ cho đường phố không bị biến thành sân trượt băng. Montreal có cả một hệ thống dọn tuyết, rắc muối được tổ chức chặt chẽ, đến mức việc tuyết rơi bao nhiêu, nhiệt độ xuống bao nhiêu, rải muối loại nào, rải lúc nào cũng đều được tính toán trước. Muối đây không phải là phản ứng tự động mà là một chiến lược. Điều đáng chú ý là lượng muối này không chỉ lớn mà còn tăng dần theo thời gian. Các nghiên cứu môi trường chỉ ra rằng trong vài chục năm qua, lượng chloride trong đất và nước ngầm ở nhiều vùng đã tăng mạnh, trùng khớp với giai đoạn muối rải đường được sử dụng rộng rãi. Muối tất nhiên nó không tự biến mất, nó tan ra thấm vào đất, chảy vào sông hồ, tích lũy qua tháng năm. Chính vì vậy, việc dùng bao nhiêu muối không còn là câu chuyện an toàn giao thông bình thường mà đã trở thành một bài toán môi trường dài hạn. Đất nó cũng biết mặn hơn. Thế nhưng dù biết rõ hệ quả, các quốc gia vẫn chưa thể bỏ muối. Lý do thì đơn giản, không rắc muối cái giá phải trả còn lớn hơn. Tai nạn giao thông tăng vọt, kinh tế đình trệ, dịch vụ khẩn cấp bị cản trở. So với những thiệt hại đó, hàng chục triệu tấn muối mỗi năm vẫn bị xem là muối bỏ bể. Vì thế xu hướng hiện nay không phải là bỏ muối mà là dùng muối thông minh hơn, rải đúng lúc, đúng liều lượng, kết hợp với dung dịch muối loãng hoặc dùng những hợp chất thay thế trong điều kiện lạnh sâu. Quay trở lại với câu hỏi ban đầu, tại sao người ta lại phải dùng muối để rải đường và để dọn băng ở những nước xứ lạnh như vậy? Hãy bắt đầu từ một hiểu lầm rất phổ biến. Nhiều người nghĩ rằng dọn tuyết đơn giản là cào cho sạch lớp trắng ở trên mặt đường. Nhưng thực tế, đây không phải là kẻ thù lớn nhất của mùa đông. Kẻ thù thực sự nằm ở thứ gần như không nhìn thấy bằng mắt thường, đó là băng. Tuyết rơi xuống ban đầu rất xốp, rất nhẹ, xe chạy qua, tuyết sẽ bị nén lại. Ban ngày có chút nắng, tuyết tan ra thành nước. Đêm xuống nhiệt độ giảm sâu, nước đó đóng thành băng, tạo thành một lớp băng mỏng phẳng lì như kính. Đây được gọi là thứ khiến xe đang chạy bình thường bỗng mất lái hoàn toàn, người đi bộ trượt ngã không kịp phản xạ. Nếu chỉ cào tuyết mà không xử lý lớp băng này, con đường có sạch đến mấy cũng chẳng khác gì một sân trượt băng khổng lồ. Và muối bây giờ cần phải xuất hiện. Nhưng muối nó không làm tan tuyết theo nhiều người vẫn tưởng. Nó không phải là thứ tỏa nhiệt hay có phép màu gì. Thứ muối làm là can thiệp trực tiếp vào quy luật đóng băng của nước. Bình thường nước tinh khiết đóng băng ở khoảng 0 độ C. Điều này thì hầu như là ai cũng biết rồi. Nhưng khi hòa muối tan vào nước, nó tạo thành nước muối. Và nước muối thì không còn đóng băng ở 0 độ C nữa. Tùy vào nồng độ, nước muối có thể đóng băng ở -5, -7, thậm chí là -10 độ C. Nói một cách dễ hiểu, muối khiến nước phải đóng băng ở nhiệt độ thấp hơn. Chính vì thế, khi rắc muối lên tuyết hoặc băng,
muối sẽ tan và lớp nước cực mỏng luôn tồn tại trên bề mặt này. Lớp nước này tuy mỏng đến mức mắt thường khó nhận ra, nhưng nó chính là chìa khóa của toàn bộ quá trình. Khi muối hòa tan, lớp nước đó không thể đóng băng ở nhiệt độ bình thường như vậy nữa. Kết quả là cấu trúc tinh thể của băng bị phá vỡ từ bên trong. Băng này nó sẽ không tan ồ ạt ngay lập tức, nhưng nó yếu đi, nó xốp đi, mất độ bám với mặt đường. Chỉ cần xe đi qua vài lần hoặc máy quét cào lại, lớp băng ấy sẽ vỡ vụn và biến mất. Điều quan trọng hơn cả là muối không chỉ xử lý cái đang có mà còn ngăn cái sắp xảy ra. Sau khi tuyết được cào đi, mặt đường vẫn thường ướt. Nếu không có muối, lượng nước này gặp lạnh sẽ nhanh chóng đóng băng trở lại, tạo thành loại băng rất nguy hiểm. Muối giúp giữ nước ở trạng thái lỏng lâu hơn, đủ để xe cộ qua lại, đủ để hệ thống sưởi từ mặt đường và ma sát bánh xe làm phần việc còn lại. Trong thế giới giao thông mùa đông, ngăn băng hình thành còn quan trọng hơn cả việc làm tan băng. Đến đây, có lẽ sẽ người đặt câu hỏi, thế sao không giải cát hay giải sỏi cho xong? Thực tế thì người ta vẫn làm như vậy, nhưng cát và sỏi chỉ giải quyết phần ma sát, chứ không giải quyết bản chất của băng. Cát không làm băng biến mất, nó chỉ giúp bánh xe bám đường hơn một chút. Trong điều kiện lạnh vừa phải, muối hiệu quả hơn rất nhiều vì nó trực tiếp ngăn quá trình đóng băng. Trừ khi nhiệt độ xuống quá thấp, thường dưới âm 15 độ C, muối ăn thông thường mới bắt đầu mất tác dụng. Lúc đó người ta mới tăng cường dùng cát, sỏi hoặc các hợp chất mạnh khác. Nhưng muối cũng không phải là vô hạn. Muối thông thường, tức natri clorua, hoạt động tốt nhất trong khoảng từ 0 cho đến âm 9, âm 10 độ. Khi trời lạnh hơn, lúc đó người ta phải dùng những loại muối khác như là canxi clorua hoặc magie clorua. Những cái loại muối này thì đắt hơn nhưng có khả năng làm tan băng ở nhiệt độ rất thấp, thậm chí xuống đến âm 20 độ C. Đó là lý do vì sao tại những vùng lạnh khắc nghiệt như Canada hay Bắc Âu, công tác dọn tuyết và giải muối là một bài toán kỹ thuật chứ không chỉ là chuyện cứ giải là băng sẽ tan. Tất nhiên, muối thì cũng không chỉ có tác dụng như vậy, nó vẫn có tác hại. Nó ăn mòn kim loại, làm rỉ gầm xe, phá hỏng cầu đường, ảnh hưởng đến cây cối ven đường và làm mặt đất bị mặn hơn, mặn cả nguồn nước nữa. Vì vậy các nước không hề muốn giải muối một cách vô tội vạ. Lượng muối phải được tính toán thật kỹ dựa trên nhiệt độ, loại tuyết, loại đường và mật độ giao thông. Nhiều nơi còn phun dung dịch nước muối loãng trước khi tuyết rơi để ngăn băng hình thành ngay từ đầu thay vì chờ tuyết rơi xong mới xử lý. Nếu nhìn rộng ra, rắc muối khi dọn tuyết không còn đơn thuần là chuyện kỹ thuật, nó là biểu hiện của một tư duy rất thực dụng. Ở đây, người ta chấp nhận một số tác hại lâu dài để đổi lấy an toàn tức thì cho con người và sự vận hành liên tục của xã hội. Không rắc muối đồng nghĩa với việc chấp nhận đường trơn, tai nạn tăng, xe cứu thương không đi được, hàng hóa không lưu thông, thành phố bị tê liệt. Trong cán cân đó, muối dù gây phiền toái vẫn cứ là cái lựa chọn hợp lý nhất. Nói một cách dễ hiểu và bình dân, cào tuyết chỉ là dọn dẹp, rắc muối mới là dọn cho mọi thứ vận hành và sạch sẽ tiếp tục như vậy. Muối không làm mùa đông biến mất, nhưng nó khiến mùa đông bớt tàn nhẫn hơn với con người. Và vì thế mỗi khi thấy những vệt trắng loang loáng trên mặt đường mùa đông, đó không chỉ là sự cầu thả, mà là dấu hiệu cho thấy cần cả một hệ thống âm thầm giữ cho cuộc sống không trượt theo đúng nghĩa đen. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.